Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, Tầm Mục đã đánh bại hàng loạt các nhân vật có tiếng ở Sĩ Tử Cư như Vân Khuyết, Lang Đô và cả Việt Thanh Hồng. Sau khi hắn rời đi, Thẩm Vạn Vân đã tiến hành giải cứu đồng đội của mình. Tiếp theo, cả đám đã tập trung lại với nhau. Ngay khi Thẩm Vạn Vân hỏi về bản lĩnh của Tần Mục, Việt Thanh Hồng đã lập tức chỉ trích hắn vì đã để họ làm người thăm dò thực lực của Tần Mục. Tuy nhiên, Thẩm Vạn Vân lạnh nhạt giải thích rằng hắn chỉ là áp dụng đạo lý binh bất yếm trá và biết người biết ta, trăm trận trăm thắng từ chiến trường mà thôi. Do đó, bây giờ hắn cần tìm nhược điểm của Tần Mục, bởi lẽ nếu ngay cả hắn cũng thất bại, Tần Mục sẽ trở thành đại sư huynh của Sĩ Tử Cư. Sau một hồi thảo luận, Thẩm Vạn Vân chỉ ra rằng pháp lực, tu vi, chiêu số, ý thức chiến đấu, kỹ xảo và tâm cơ của Tần Mục đều ở đẳng cấp cao nhất, hầu như không tìm ra bất kỳ nhược điểm nào. Mặc dù vậy, Thẩm Vạn Vân đã tìm ra một nhược điểm trong công pháp của Tần Mục, đó là một tia hở gần như không thể phát hiện khi nguyên khí hành công. Tuy nhiên, hắn cần thêm thời gian để xác định chính xác vị trí nhược điểm này trước khi ra tay, sau đó mới quang minh chính đại đánh bại Tần Mục và bảo toàn danh tiếng sĩ tử Duyên Khang. Nghe vậy, Việt Thanh Hồng cũng như Vân Khuyết đều tâm phục khẩu phục trước sự sắc sảo của Thẩm Vạn Vân. Trong khi bộ ba này đang bày mưu tính kế, Tần Mục đã trở về Sĩ Tử Cư. Chứng kiến cảnh cao thủ Vân Khuyết và Việt Thanh Hồng bị đánh bại, các sĩ tử đều tỏ ra sợ hãi và cố gắng tránh né Tần Mục. Hồ Linh Nhi nhân cơ hội này thò đầu ra hỏi các sĩ tử có muốn chuộc lại hộp kiếm không, nếu không nàng sẽ mang hết vào kinh thành. Thế là một số sĩ tử vội vàng ký giấy nợ với tiểu hồ ly để chuộc lại. Sau khi xử lý xong, Tần Mục liền gọi Hồ Linh Nhi lại và bắt đầu dạy nàng tạo hóa linh công. Đây là công pháp phù hợp cho yêu thú để tạo ra linh thai. Thời gian rất nhanh trôi qua, 2 ngày sau, Thái học viện chính thức khai giảng năm học mới. Tần Mục cùng các sĩ tử khác được cấp cho các vật phẩm cần thiết và bổng lộc hàng tháng. Sau đó, họ tập trung trước Thái học điện để nghe thiếu niên tổ sư phát biểu. Kế tiếp, Tần Mục cùng các sĩ tử mới, bao gồm cả con cháu hoàng thất như Linh Dục Tú được phân công đến Hàm Quang Điện để nghe giảng về kiếm pháp. Không ngờ rằng, quốc tử giám của Hàm Quang Điện lại chính là đường chủ kiếm đường của Thiên Ma giáo. Tiết học hôm nay, ông đã giảng về hàm quang và tầm quan trọng của kiếm pháp cơ sở. Trong quá trình giảng dạy, vị lão sư này kể lại việc mình từng bị một đứa trẻ 11-12 tuổi đánh bại bằng kiếm gỗ. Đứa trẻ ấy chính là Tần Mục đó các bạn. Thông qua câu chuyện này, quốc tử giám của Hàm Quang Điện đã nhấn mạnh sự quan trọng của nền tảng đối với mỗi người tu luyện. Không lâu sau, khi buổi học kết thúc, đường chủ kiếm đường đã chủ động giữ Tần Mục ở lại. Ông hỏi ý kiến Tần Mục về kiếm pháp của mình. Nhận được câu hỏi từ lão sư, Tần Mục vậy mà thành thật nhận xét rằng đường chủ đã tiến bộ lớn. Nghe vậy, ông nghi vấn hỏi, so với ngươi thì sao? Tần Mục suy nghĩ một chút rồi lắc đầu nói, ngươi còn kém chút hỏa thầu, cơ sở của ngươi không vững như ta. Hơn nữa, cho dù cơ sở của ngươi vững chắc như ta, cũng không phải là đối thủ của ta. Dưới cảnh giới tương đồng, tu vi của ta mạnh hơn ngươi quá nhiều, công pháp cũng tốt hơn ngươi quá nhiều. Ngươi quá quan tâm đến kiếm mà quên đi cái khác, cùng cảnh giới ngươi còn không phải là đối thủ của ta. Nghe một lời này, đường chủ kiếm đường lập tức cúi đầu thi lễ, thỉnh cầu Tần Mục chỉ điểm cho mình. Thấy thế, không một chút chần chừ, Mục ta đồng ý và chỉ ra mấu chốt cho ông biết. Kiếm pháp không chỉ là kiếm pháp mà còn bao gồm thân pháp, công pháp, quyền pháp, linh thai và ý niệm. Theo như những gì hắn quan sát được thì đường chủ chưa đạt được việc hợp nhất chúng lại thành một. Tiếp theo, Tần Mục đã truyền thụ lại kiếm thức mà trưởng thôn đã dạy mình. Đường chủ kiếm đường bỗng nhiên tỉnh ngộ, nhận ra mình đã luyện kiếm sai suốt hàng trăm năm và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc với Tần Mục. Trong lúc đó, bên ngoài Hàm Quang Điện, Thẩm Vạn Vân, Việt Thanh Hồng và Vân Khuyết đều lo lắng rằng quốc tử giám đang thiên vị Tần Mục. Lão sư cố tình giữ hắn lại để truyền thụ kiếm pháp tinh diệu. Tuy nhiên, họ không hề biết rằng tình hình bên trong Hàm Quang Điện hoàn toàn ngược lại. Tần Mục mới chính là người chỉ điểm cho đường chủ kiếm đường. Quay trở lại với Tần Mục, lúc này hắn đã tranh thủ hỏi đường chủ kiếm đường về 2 kiếm còn lại trong Thánh Nhân Tam Kiếm và được biết đó là Thừa Ảnh và Tiêu Luyện, 3 tầng cảnh giới của kiếm đạo được ghi trong kiếm luận tại Thiên Lục Lâu. Nghe cái tên Thiên Lục Lâu, Tần Mục tỏ ra rất hứng thú vì nơi này chứa điển tịch của các môn phái. Cuối cùng, đường chủ kiếm đường cũng mời Tần Mục và Hồ Linh Nhi về nhà ăn cơm trưa. Tại nhà đường chủ, Tần Mục hết sức ngạc nhiên về tay nghề nấu ăn của ông. Chính vì thế, kiếm đường chủ liền trải lòng và khuyên hắn rằng, thiếu giáo chủ, nữ nhân chính là phiền phức, tuyệt đối không nên tìm nữ nhân. Các nàng sẽ muốn ngươi phải cẩn thận từng ly từng tí một, trò chuyện cùng các nàng, dụ dỗ các nàng, hở ra còn muốn làm nũng, làm phiền ngươi, quấy nhiễu ngươi, vẫn là luyện kiếm mới đem lại niềm vui. Ăn uống no say, Tần Mục trở về Sĩ Tử Cư, hắn thấy rất nhiều sĩ tử đang vội vã di chuyển xuống núi, trong đám người đó có cả Vệ Dung. Vậy là Mục ta lập tức lại gần hỏi thăm thì biết được có một lão nhân tên là Đan Dương Tử cùng đệ tử là Đạo Tử đã đến trước cổng Thái học viện, tự xưng là đến để giao lưu và nghiệm chứng đạo pháp thần thông. Nghe thế, Mục ta lập tức bắt bài, đây là một đòn tâm lý nhằm làm mất mặt Thái học viện và thách thức công cuộc cải cách của quốc sư Duyên Khang. Hắn lo ngại rằng nếu sĩ tử Thái học viện không thể đối kháng với đạo tử của đạo môn thì các môn phái phản đối quốc sư sẽ nhân cơ hội nổi dậy, qua đó ảnh hưởng lớn đến cục diện tranh đấu trong thiên hạ. Nghĩ đến đây, hắn lập tức khoác vai Vệ Béo đi xem náo nhiệt. Tới đây thì cũng hết tập 45 Mục Thần Ký. Liệu Tần Mục có ra tay giúp Thái học viện không nhỉ? Hay hắn sẽ lại ngồi xem kịch vui và đợi thời cơ? Hãy cùng đón chờ nhé!